Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh suýt bị nữ diễn viên phụ 43 tuổi vượt mặt trong phim Du Hành cùng Phượng Hoàng. Du Hành cùng Phượng Hoàng cuối cùng cũng đã lên sóng, mọi người đã chờ đợi rất lâu rồi. Bộ phim này thực sự đã được chờ đợi từ lâu và bây giờ tôi cuối cùng cũng có thể xem nó, thật tuyệt vời. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sẽ hợp tác một lần nữa, điều này thực sự thú vị. Ngay sau khi bộ phim mới, Du Hành cùng Phượng Hoàng, của họ được phát sóng, rating đã tăng vọt và độ nổi tiếng bùng nổ. Bộ phim này thực sự khó có thể ngừng xem, cả cốt truyện lẫn diễn xuất của các diễn viên đều rất xuất sắc. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng thuộc hàng đỉnh cao, thực sự rất thú vị khi xem. Bộ phim Đi cùng Phượng Hoàng mới chỉ phát sóng được 4 tập nhưng khán giả đã bị mê hoặc. Mọi người đều rất yêu thích chương trình này và không thể ngừng xem nó. Trong tập thứ 3, Du Hành cùng Phượng Hoàng và Truyền thuyết Sở Kiều đã có màn hợp tác siêu như mơ. Mọi người đều rất vui mừng vì cuối cùng Yêu Wenjue đã được giải cứu. Mọi người đều rất vui mừng khi thấy nó. Dù Du Hành cùng Phượng Hoàng chỉ mới phát sóng được 4 tập nhưng mạch cảm xúc trong phim lại phát triển rất nhanh, khiến khán giả xem cực kỳ thích thú. Ngay khi Du Ngoạn cùng Phượng Hoàng lên sóng, khán giả đã được chứng kiến cảnh hào hùng của hoàng tử trốn hôn nhân. Thẩm Ly, vua Tất Thương, là công chúa ở thế giới linh hồn, nàng đã nói rõ, ta sẽ không bao giờ cưới gã ăn chơi ở thế giới cổ tích đó. Đây thực sự là một cảnh tượng khiến người ta sôi máu. Hành vi trốn hôn nhân của Thẩm Ly thực sự rất ấn tượng. Cô ấy có sức mạnh phi thường và chắc chắn là một nhân vật không thể coi thường. Vị hoàng tử chiến đấu tứ phương này thực sự có năng lực ngang ngửa với Tôn Ngộ Không gây rối trên trời, thật đáng kinh ngạc. Triệu Lệ Dĩnh không chỉ trang điểm gọn gàng mà còn rất nhanh nhẹn trong các động tác, tạo nên thành công hình ảnh một hoàng tử anh hùng tài năng khiến khán giả thích thú. Diễn xuất xuất sắc của cô thật đáng ngưỡng mộ và cho thấy khả năng diễn xuất xuất sắc của cô. Khán giả trầm trồ trước màn trình diễn của cô và mong chờ những màn trình diễn thú vị hơn nữa của cô trong tương lai. Để thoát khỏi cuộc hôn nhân, Cenly đã biến thành hình dạng thực sự của Phượng Hoàng khi rơi xuống thế giới. Không ngờ với sự thay đổi của mình, cô lại bị người đời coi như con gà béo, suýt nữa trở thành món súp gà trên bàn. Thật là xui xẻo. Tuy nhiên, có một anh chàng thông minh tên Sinh Nghiên và anh nhanh chóng nhận ra có điều gì đó không ổn. Vì vậy, đưa Thẩm Ly về nhà. Ôi, thật bàng hoàng khi nghĩ rằng vị vua quyền năng bi cang của thế giới tâm linh hồi đó lại trở thành một con gia cầm và được nuôi như thú cưng. Người đưa Thẩm Ly về nhà tên là Tinh Vân, mặc dù nhìn giống như một người bình thường nhưng ở anh ta có một điều gì đó đặc biệt, anh ta có thể hiểu được lời nói của Thẩm Lệ đã biến thành Phượng Hoàng. Mặc dù Sinh Nghiên có vẻ ngoài sức khỏe kém nhưng thực ra anh ấy rất mạnh mẽ. Anh ấy có thể bói toán và nấu ăn hạng nhất. Anh ấy đơn giản là một sự tồn tại bí ẩn. Thẩm Lệ muốn rời khỏi Tinh Vân vì sợ bị linh giới theo dõi. Tuy nhiên, sẽ rất nguy hiểm nếu đi ra ngoài trong hình dạng thật của Phoenix và bạn có thể trở thành bữa ăn của người khác. Mặc dù Thẩm Lệ ban đầu không có ý định ở lại lâu, nhưng sau khi nếm thử tài nấu nướng siêu phàm của Tinh Vân và cảm nhận được bầu không khí độc đáo ở nhà, cuối cùng cô quyết định tạm thời ở lại nhà Tinh Vân. Thẩm Lệ muốn ăn thịt, nhưng Tinh Vân trong túi lại không có tiền mua. Vì vậy, cả hai người đều đang nghĩ cách kiếm tiền, hy vọng có thể để Thẩm Lệ ăn được món thịt mà mình hằng mong ước. Thẩm Ly muốn tặng Hình Vân một món quà lớn, loại vàng biến đá thành vàng, để khiến anh vui vẻ. Phương pháp kiếm tiền mà Sinh Nghiên nghĩ ra thực ra khá đơn giản. Anh ấy đã đến quầy bói để kinh doanh. Sinh Nghiên kiếm được rất nhiều tiền từ việc bói toán, không chỉ kiếm được 2 thanh kiếm thịt và 10 xu. Anh ta còn giành được danh tiếng, bán bất tử, cho mọi người biết sức mạnh của anh ta như thế nào. Đầu tiên có một người phụ nữ, chồng cô ấy là một người lính, anh ấy đã đi được 15 năm và không quay trở lại. Anh ấy không biết mình còn sống hay không. Cô đặc biệt đến gặp anh để được giúp đỡ vì danh tiếng là một nửa bất tử của anh. Mong muốn của Hunneng trong nhiều năm là với sự giúp đỡ của Cenly và Sinh Chư, cuối cùng cô cũng có thể nhìn thấy linh hồn của người chồng đã bảo vệ cô. Điều này đã bù đắp cho sự hối hận trong lòng cô. Với kết luận quan trọng này, Vân Nương cảm thấy trong lòng chưa từng có an tâm và thỏa mãn. Tiếp theo là con trai cả của thành phố Trinh Seng. Anh ta muốn nhờ Sinh Nghiên tính toán cho anh ta và xem khi nào anh ta có thể trở thành lãnh chúa của thành phố. Con trai cả nổi điên đánh người nhưng Thẩm Lệ đã ra tay đuổi hắn đi. Tuy nhiên,
Sinh Nghi Ân đã bị thiêu rụi vì điều này, đây thực sự là một điều xui xẻo. Trước đây Tinh Vân cố ý giả vờ bị gãy tay để giữ Thẩm Lệ ở lại, hiện tại anh bị thiêu rụi, điều này khiến Thẩm Lệ cảm thấy Tinh Vân rất yếu đuối, cô bắt đầu lưỡng lự khi rời xa anh. Kỳ thật Hành Vân hành động đều là để Thẩm Ly ở lại lâu hơn một chút, cho dù chỉ là muốn cùng hắn ở bên nhau nhiều thời gian hơn. Tuy nhiên, bây giờ Thẩm Lệ đã nhận ra điểm yếu của Sinh Nghi Ân, và việc quyết định rời xa anh ngày càng trở nên khó khăn. Sự vướng víu tình cảm giữa hoàng tử độc đoán và tiểu yêu thực sự gây nghiện. Cặp đôi này ngọt ngào đến mức bạn không thể ngừng xem. Phong cách độc đoán, thẳng thắn của hoàng tử, cộng với phản ứng ngượng ngùng và hóm hình của tiểu thư, tia lửa đang bay. Khán giả đã xem nó một cách thích thú và nói rằng nó rất thú vị. Ai có thể cưỡng lại sức hấp dẫn của một câu chuyện tình yêu như vậy? Khi Sinh Nghi Ân nói hai từ, chen ly, và, ăn, cùng nhau, Senly đã bối rối. Màn trình diễn của Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất cảm động, giống như băng tuyết vào mùa đông đột nhiên tan chảy. Nhìn cô ấy, bạn có thể cảm nhận rõ ràng sự chuyển đổi từ lạnh sang ấm, giống như ánh nắng mùa xuân chiếu rọi trên trái đất. Màn trình diễn của cô có sức lan tỏa mạnh mẽ và khán giả vô cùng xúc động. Vừa ăn, Thẩm Lệ không khỏi nhắc tới cái chạm nhẹ vừa rồi, đôi mắt sáng ngời như sao, giống như thiếu nữ đang mang thai mùa xuân. Thẩm Lệ luôn là một người mạnh mẽ, không dễ bị thế giới bên ngoài ảnh hưởng. Nhưng lời khen của Hành Vân giống như làn gió xuân thổi vào mặt, khiến trong lòng cô ấm áp, cô không khỏi có chút vui mừng. Hóa ra một người dù mạnh mẽ đến đâu cũng mong muốn được người khác công nhận và đánh giá cao. Thẩm Lệ cụp mắt xuống, giấu đi mọi cảm xúc sâu thẳm trong mắt, nói với giọng có chút buồn bã, chưa có ai khen tôi nhiều như vậy. Nghe được câu này, lòng khán giả không khỏi nhẹ nhõm hơn. Chạm vào khuấy động, cô luôn mạnh mẽ và giống như một anh hùng nên mọi người dần quên rằng cô cũng cần được khen ngợi và công nhận. Kể từ khi tâm tính của Thẩm Lệ thay đổi, ánh mắt của cô đối với Tinh Vân trở nên đặc biệt dịu dàng. Có thể thấy, tình cảm của cô dành cho anh đã khác, thực sự là do trong lòng thay đổi mà ánh mắt cô trở nên ấm áp hơn. Khán giả chỉ cần nhìn thoáng qua có thể thấy được nhịp tim và sự dịu dàng trong ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh. Đôi mắt cô đầy cảm xúc, khiến người ta cảm nhận được sự ấm áp và mềm mại trong lòng cô. Nhìn vào đôi mắt của cô ấy như nhìn thấy thế giới nội tâm của cô ấy, khiến người ta không khỏi cảm động. Ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh cuốn hút đến mức khiến người ta không khỏi đắm chìm trong đó. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và bầu không khí mà cô tạo ra thực sự tuyệt vời, khiến khán giả ngày càng yêu thích cô hơn. Màn trình diễn của cô khiến mọi người đắm chìm vào cốt truyện và cảm nhận được sự cộng hưởng cảm xúc mạnh mẽ. Mỗi lần tôi xem cô ấy biểu diễn, mọi người sẽ vô thức vỗ tay tán thưởng cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một nữ diễn viên xuất sắc. Kỹ năng diễn xuất của cô khiến khán giả không thể cưỡng lại và khó quên. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh lần này vẫn ổn định hơn bao giờ hết. Nhưng có một điều là tuy nữ diễn viên phụ chỉ đóng một tập trong phim nhưng cô ấy thực sự khiến tôi bất ngờ. Cô ấy là Dong Chia, nữ chính đã có màn ra mắt tỏa sáng ở tập thứ 2. Bạn có nhận ra nó không? Dong Chia đóng một vai trong bộ phim truyền hình, Du Hành cùng Phượng Hoàng. Vai diễn này là một người vợ đang chờ đợi người chồng quân nhân của mình. Cô đã chờ đợi suốt 15 năm nhưng tinh thần cô trở nên rối loạn vì sự chờ đợi. Trong đầu cô chỉ có một điều duy nhất, đó là đi tìm chồng. Cô trở nên vô cùng bướng bỉnh và chỉ muốn tìm anh. Sau khi nghe được danh tiếng của Tinh Vân bán bất tử, Vân Nương, do Đồng Khiết thủ vai vội vàng chạy tới, hy vọng tìm được tin tức về chồng mình. Vân Nương tuy bề ngoài có chút điên cuồng nhưng trong lòng vẫn rất giản dị, nhân hậu, dung mạo cũng rất xinh đẹp. Đạo diễn thực sự rất sáng suốt và những góc quay anh ấy chọn thật tuyệt vời. Ánh nắng từ trên đầu Đồng Khiết chiếu xuống, như thể thêm một lớp ánh sáng ấm áp đặc biệt cho cô. Hiệu ứng này thực sự khiến cho sự kiên trì, bền bỉ của cô ấy trông trìu mến và cảm động hơn. Trong cảnh này, Dong Chia đã thể hiện khả năng diễn xuất thoải mái và tự nhiên của mình, khiến khán giả hoàn toàn đắm chìm vào cốt truyện và cảm động sâu sắc trước nhân vật. Phong cách diễn xuất của cô rất chân thực, khiến người xem có cảm giác như đang nhìn thấy những nhân vật ngoài đời thực. Điều này khiến khán giả dễ dàng liên tưởng và hoàn toàn bị cuốn hút bởi cốt truyện. Tóm lại, diễn xuất xuất sắc của Dong Chia đã tạo thêm nhiều màu sắc cho cảnh quay và rất ấn tượng. Xét theo sự tương tác khéo léo giữa Vân Nương và gia đình cô,
Đây chắc chắn không phải là lần đầu tiên cô đến đây để cầu cứu. Sự thấu hiểu và gần gũi ngầm này chỉ càng làm nổi bật mối quan hệ sâu sắc giữa Vân Nương và chồng cô. Chẳng bao lâu, cốt truyện đưa khán giả quay trở lại nhiều năm trước, khi Vân Nương tiễn chồng đi chiến đấu. Cảnh tượng được chiếu trước mặt mọi người. Khi đó, dòng chia sau khi dùng filter đã đẹp đến mức khiến người ta sáng mắt. Mối quan hệ với chồng tôi sâu sắc đến mức khiến tôi thực sự thấy có lỗi với họ. Khi dòng chia được gia đình đưa đi, lông mày của cô ấy nhíu lại và đôi mắt đầy lo lắng và háo hức. Màn trình diễn này khiến nhân vật trở nên chân thực và sống động hơn, như thể cô ấy đang đứng trước mặt chúng ta. Cô ấy có thể trông điên rồ nhưng thực ra cô ấy rất tỉnh táo. Cuối cùng cô đã tìm được chồng mình. Khán giả theo dõi góc nhìn của Thẩm Lệ và thấy chồng Vân Nương luôn ở bên cạnh cô. Họ gần như cảm động rơi nước mắt. Tình bạn trìu mến này thật cảm động. Cốt truyện của nhân vật tuy chỉ kéo dài chưa đầy một tập nhưng đã để lại ấn tượng lâu dài cho người xem. Dù không phải là nhân vật chính nhưng nam diễn viên phụ này đã để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng khán giả. Đồng Khiết năm nay đã 43 tuổi, vào vai Vân Nương của 15 năm trước. Cô chắc chắn không thể so sánh được với một cô gái trẻ. Trong một số bức ảnh, bạn cũng có thể thấy một số nếp nhăn ở khóe mắt cô ấy. Nhưng nói như vậy thì tuổi tác chỉ là con số, quan trọng là tâm lý và kỹ năng diễn xuất thôi phải không? Thực tế, nhiều lúc, kỹ năng diễn xuất tốt thực sự có thể che đậy mọi khuyết điểm. Không phải kỹ năng diễn xuất thay thế được tất cả, nhưng có nó, những khuyết điểm nhỏ khác sẽ không quá lộ liễu. Vân Nương bất ngờ nhìn thấy chồng mình đã biến mất 15 năm, nước mắt bỗng trào ra, cảm xúc khó tả cũng khiến khán giả cảm động sâu sắc. Ngay khi Dòng Chia bước lên sân khấu, màn trình diễn mạnh mẽ của anh đã đưa khán giả vào cuộc hội ngộ mà họ đã nhiều năm không được chứng kiến. Mọi người đều bị cô thu hút sâu sắc, như thể họ đã quay trở lại khoảnh khắc đặc biệt đó. Lúc đầu, Vân Nương không thể tin vào mắt mình, nhưng chẳng bao lâu, cô tỉnh táo lại và bắt đầu nhìn kỹ chồng mình để xem anh có bị thương trên chiến trường hay không. Những chi tiết nhỏ như vậy khiến nhân vật này trông chân thực hơn. Cô giống như mọi người bình thường trong cuộc sống luôn mong mỏi người yêu về nhà. Thông qua những chi tiết nhỏ này, chúng ta có thể cảm nhận được cảm xúc của cô ấy sâu sắc hơn và hiểu được những mong đợi, mong muốn của cô ấy. Kiểu mô tả tính cách này giúp chúng ta dễ dàng đồng cảm với cô ấy hơn và cảm nhận được tâm trạng cũng như trải nghiệm của cô ấy. Đồng Khiết thực sự đã rất nỗ lực khi vào vai Vân Nương. Cô hoàn toàn phớt lờ hình tượng thần tượng của mình và thậm chí còn thực hiện một số biểu cảm dữ tợn chỉ để khiến màn trình diễn trở nên chân thực hơn. Cô ấy thực sự tận tâm và xứng đáng với lời khen ngợi của chúng tôi. Mặc dù lông mày của cô ấy nhíu lại và nếp nhăn ở mũi đã lộ rõ, nhưng đây là sự miêu tả rõ nhất về nỗi cay đắng mà cô ấy đã trải qua và sự phấn khích mà cô ấy cảm thấy sau khi kiên trì suốt 15 năm. Tuy vẻ mặt của cô có vẻ hơi nghiêm túc, nhưng nó cũng bộc lộ tinh thần bất khuất và niềm tin vững chắc vào tương lai. Diễn xuất của Dòng Chia thực sự tuyệt vời và bạn diễn Song Ninh Phân của cô cũng là một diễn viên có năng lực. Tất cả họ đều rơi nước mắt trong suốt vở kịch, và thật cảm động khi thấy khán giả cũng rơi nước mắt. Kể từ khi vợ xuất hiện trước mặt anh, ánh mắt anh chưa bao giờ rời khỏi cô, vì sợ bỏ lỡ khoảng thời gian hiếm hoi bên nhau. Anh trân trọng cơ hội đoàn tụ này như thể cô sẽ biến mất trong chớp mắt. Tình yêu giữa Vân Nương và Saburo tuy ngắn ngủi nhưng cảm giác yêu nhau mà không thể gặp nhau thật khó quên. Dù câu chuyện của họ đã kết thúc nhưng những cảm xúc sâu sắc sẽ còn mãi trong lòng mọi người, khắc sâu trong ký ức mọi người như một thương hiệu. Màn trình diễn của Dòng Chia và Song Ninh Phân thực sự tuyệt vời. Họ đã làm cho câu chuyện vốn đã cảm động này trở nên sống động hơn. Kỹ năng diễn xuất của họ như thổi sức sống mới vào câu chuyện, giúp khán giả cảm nhận sâu sắc hơn cảm xúc và hành trình tinh thần của các nhân vật. Nó thực sự tuyệt vời. Bộ phim Đi Cùng Phượng Hoàng thực sự gây nghiện. Phim chỉ mới phát sóng được 4 tập nhưng đã chiếm được cảm tình của khán giả. Cốt truyện cô đọng, kỹ năng diễn xuất của các diễn viên trực tuyến khiến người xem thích thú. Bộ phim này chắc chắn rất đáng xem, đừng bỏ lỡ. Các cảnh của bộ phim này đều được quay ở địa điểm thực nên nhìn đặc biệt thích mắt, phong cảnh thì siêu đẹp. Ở ngọn núi này có những dòng suối trong vắt và những vị thần tiên bị trục xuất nhàn nhã đều đóng vai trò quan trọng trong cốt truyện, khiến hình ảnh tinh chi trở nên sống động hơn. Cả khung cảnh và sự trục xuất của những người bất tử đều mang lại cho cốt truyện một sức hấp dẫn độc đáo và giúp tạo ra một hành động ba chiều và sống động hơn.
chụp tại địa điểm thực sự tốt, đặc biệt là đối với mắt người xem. Bạn thấy đấy, khung cảnh thực tế này mang lại cảm giác rất tự nhiên, giống như đang ở đó vậy, và rất thoải mái. Không giống như một số bức ảnh được tạo bằng hiệu ứng đặc biệt, mặc dù trông rất bắt mắt nhưng chúng có thể gây mỏi mắt theo thời gian. Vì vậy, việc quay live action thực sự rất tuyệt vời, không chỉ giúp khán giả giải trí mà còn bảo vệ được đôi mắt của họ. Khi xem bộ phim này, nhiều người trên khán đài đã thốt lên, cảnh quay trên không này đẹp quá. Điều này có nghĩa là cảnh quay trên không của đạo diễn đặc biệt đẹp và khiến khán giả cảm thấy thư thái, vui vẻ. Trên thực tế, ánh mắt của khán giả rất sắc bén, ai cũng biết đội ngũ sản xuất có làm việc chăm chỉ hay không. Khán giả có thể cảm nhận được bạn đã bỏ ra bao nhiêu công sức và có chân thành hay không. Đi cùng Phượng Hoàng mới bắt đầu phát sóng mà chỉ có 4 tập thôi đã khiến chúng ta sốt ruột rồi. Đánh giá từ trailer, Bi Kang Kinh Sen Lee, người mà chúng ta hằng mong mỏi, sắp thổ lộ tình cảm của mình. Tôi rất phấn khích, không biết người mà cô ấy sẽ tỏ tình sẽ là ai. Hãy đón chờ tập tiếp theo được phát sóng, nhớ xem lời tỏ tình của Thẩm Lệ nhé. Cốt truyện này phát triển thực sự rất nhanh, mọi người càng ngày càng mong chờ nó. Thật sự rất khó để chờ xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Bạn có muốn biết câu chuyện tiếp theo của Du Hành cùng Phượng Hoàng sẽ diễn biến như thế nào không?